Thưa quý vị, mặc dù công tác phòng chống hàng giả gặp rất nhiều khó khăn do thủ đoạn của các đối tượng ngày càng tinh vi, tuy nhiên các lực lượng chức năng phòng chống hàng giả còn vấp phải một thực tế đáng lo ngại từ chính chủ thể bị xâm hại. Đó là nhiều doanh nghiệp không dám tuyên bố, nêu tên trên phương tiện thông tin đại chúng về việc sản phẩm của mình bị làm giả do lo sợ ảnh hưởng đến thương hiệu và doanh số bán hàng. Theo thống kê, trung bình mỗi năm có trên 10.000 vụ vi phạm về hàng giả, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ, hàng kém chất lượng bị lực lượng chức năng kiểm tra xử lý. Tuy nhiên, ý thức cộng đồng về hàng giả, hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ còn nhiều hạn chế. Khi một số doanh nghiệp chấp nhận sống chung với hàng giả, hàng vi phạm để tránh ảnh hưởng tới doanh thu bán hàng của mình. Vô hình chung, đây là hành động tiếp tay cho các hành vi vi phạm, gây tổn hại lâu dài cho chính doanh nghiệp của mình. Ý thức của người dân và của chính các doanh nghiệp khi tham gia vào cái việc này là hết sức cần thiết, và chúng tôi cũng kêu gọi là các doanh nghiệp là ngoài cái việc là hiện nay cũng đã rất cố gắng, nhưng mà cần phải biểu hiện thái độ của mình bằng cái việc là phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với các cơ quan chức năng, nói rõ là cái việc là những hàng nào của mình là hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng mà hiện nay trên thị trường đang có cái việc mà lưu hành, để các cơ quan chức năng có thể biết thêm nhiều thông tin, làm rõ hơn và đề ra những biện pháp cụ thể. Bằng các biện pháp cụ thể, Bộ Công Thương cũng cho biết sẽ hỗ trợ các doanh nghiệp dũng cảm tuyên chiến với hàng giả, từ công tác thông tin tuyên truyền đến huy động lực lượng giải quyết xử lý, nhằm quyết tâm bảo vệ thương hiệu và quyền lợi cho doanh nghiệp.